say so far is that when you assess students, when you teach students, you need to know what level they are. And some people say they are at intermediate level. Now they can study to be more advanced. But then different people mean different things when they say intermediate. Intermediate for you may be elementary for me, or maybe advanced for the person. So there is a problem for a long time. And now, the first question is, what does it mean to be intermediate? What does it mean to be at that level? And secondly, what should we teach in order to bring students from this level to the next level? Now, my students are intermediate, and I want them to get 600 TOEIC. What do I do? How do I do that? How do I do that? Because you don't know. People teach different courses, but then can they get 600? It's a real problem. So the CEFR intends to solve that problem by developing a common framework for everybody to refer to. If you write a book, you refer to that frame. If you make a test, you refer to the same frame. If you teach something, so we have a common reference frame. And it is an initiative that is developed for Europe, but its impact is now worldwide because it's so useful. People like to use it. So now everywhere in the world, people understand the CEFR. So it is easier for teachers. I mean, not in Vietnam because it's very new. But if you look at the Cambridge course book or Oxford course book, then you see that this book is for A2 or B1. You can see that now. Không biết các bạn có thể nhìn thấy không? Mua sách đó, sách của Cambridge hoặc là Oxford, đằng sau cuốn sách nó sẽ ghi A1, A2, B2. Và đó là một cái trào lưu trên thế giới. Tất nhiên là những nước nào cái Mỹ vì nó proud, tại vì này Anh develop, so they don't want to admit that. However, in Europe it's very famous, and in Asia, in Malaysia, Singapore, Thailand, they use that. So China too. So now, what you should remember about the CEFR, and I gave you a quiz. Cái quiz đó tôi định cho các bạn test buổi sáng thì các bạn nên sẽ về cũng còn kiểu phức tạp mà kiểu không hết nên tôi cho quiz cho mấy câu đơn giản để cô đừng có tính. Trên nó có một cái quiz kiểu ra mấy câu đơn giản. Nhưng mà now what you should remember about the CEFR is that other theories stress language structure element. For example, at elementary level you study to be, to have, to do, yes, no question, etc. Other language syllabus are built around language structures, but CEFR is built around language use. Now at this level, you can use it in these situations. So it is completely different. One stresses structure, the other stresses use, which is what we need, what Vietnam needs, because you learn a lot of grammar and vocabulary, but you cannot use language. So the main difference, the important difference is that this is an approach, this is a pragmatic approach. Pragmatic có nghĩa là thiết thực, thực tiễn. Pragmatic, you know the word pragmatic? Yes. So this is a pragmatic approach that stresses language use. And language use means you have to pay attention to the user, who use the language, and the context, where, and the situation. So that is the main points that you should remember about the CEF. Đó là những cái mà cần nhớ, những cái chi tiết như là nó do Hội đồng châu Âu, Council Europe năm 2001, vân vân, thì như nó rất là sát, như là chi tiết những điều kiện mà bạn nhớ thì tốt, không nhớ thì cũng không chế tay, nhưng mà nhớ cái
tinh thần của nó. It is for language use, not language structure. And it wants to have the same reference frame for people who teach, people who learn, and people who make tests. So they all speak the same language. Now, that's one part. Now, when you talk about the CFR, the next thing you need to remember is the global scale. The different levels, 6 levels in the global scale. The CFR defines language competence in terms of 6 different levels, from low to high. So you have A1, A2, B1, B2, C1, C2. If you ask why they have those 6 levels, then the explanation is that all over the world people define language in terms of elementary or basic, intermediate, and advanced. So those 3 broad levels have been all over the world. All over the world people define language in 3 broad levels: advanced, intermediate, and elementary or basic. Now, they define language in 3 levels, but they define them according to the complexity of language. Những cái phương pháp khác họ định nghĩa theo cái sự phức tạp của ngôn ngữ. For example, at advanced level, you should be able to use conditional type 3 and wish and those things, complex structures and difficult words, low frequency words. Cái cách trước giờ nó vẫn là dựa theo ngữ pháp rất là phức tạp, câu rất dài và từ ngữ là từ nó rất là hàn lâm, từ low frequency, đó là cách trước giờ. Những cái đó được coi là độ cao. With CFR, they use those 3 levels, but because it is a pragmatic approach, they define language competence in terms of use. So they say basic users. Now they don't say basic language, they say basic users. People who have the language to fulfill their basic needs. Now, if you use the language, at least you need to be able to say who you are. If the police get you, ask what's your name, you can answer it. You can write your name, you can say hello, you can say where you live. Those basic needs, that's basic needs. You talk about your family, how many children you have, your neighbors, all those things. In immediate needs, những cái mà nhu cầu hàng ngày, đi mua cái bánh mì vân vân, những cái từ ngữ thông thường, nói tên người đâu lạc đường biết hỏi. That's basic needs. So they say basic user. Cũng 3 khái niệm đó nhưng mà thấy nó khác, chứ nó cũng giống như một cái là stress, cái ngôn ngữ, cái là stress cái sử dụng. Now, for intermediate level, đôi khi nó không trùng đâu các bạn. Thật ra là basic needs nó hơi trùng nhưng nó không hoàn toàn trùng. Có những từ nếu bạn, tôi xin lỗi các bạn, xin nói cái này thì nó không được thanh giá, nhưng mà quả thật là đến năm tôi 30 mấy tuổi tôi đi học nước ngoài, tôi không biết, tôi không hiểu những cái này. Tôi ở chung với người nước ngoài và họ nói nó thanh tiểu mà tôi biết nói như là bạn nói được không? Bây giờ các bạn biết, hồi đó tôi không biết. Tại bây giờ chúng ta giao tiếp nhiều, nhưng mà thử coi cái từ sách, từ có sách lớp nào nói không? Sách giáo khoa của mình, tôi thì không thấy, nhưng có thể bây giờ các bạn học sách của nước ngoài này kia, những cái đó là immediate needs. Immediate needs thì như bạn tôi cùng nhà đó, thì tôi nhắc cô nó là con là đi con to make a pee, make a pee. Đó là một cái rất là immediate need. Và một số cái khác nữa tôi nhớ năm 89, năm tôi 29 của đi Mỹ là vô nhà vô bếp cái gì tôi cũng hỏi cái thớt là gì và cái thớt là gì. Bây giờ thì biết, bây giờ tại vì giao tiếp gì cắt chim bó là còn đúng rồi cái nhưng mà ở đó là cầm cái thớt nhưng mà nó là bây giờ hồi xưa tôi học văn chương rất là nhiều và tôi học văn chương rất là nhiều, Shakespeare cũng đọc sơ sơ nhưng mấy cái đó không phải. So it is a very different approach. Basic users
about your immediate needs, not easy language, but immediate need. And of course, if you only talk about immediate needs, usually you don't need too much complicated language. However, they are not the same. Hai cái đó không phải là một, mặc dù thường là nói đơn giản thì nó không có cái ngôn ngữ đơn giản, nó không bắt buộc phải là trùng với nhau. So next you have independent user. Independent. Now they say intermediate level of language, but here they say independent user. Independent means you can go alone, you can travel alone, you can talk about most things, not complicated, not sophisticated, not theoretical, but most things in work, as a tourist, in the workplace, you can do that. So they say independent user. And the next level, they say proficient. You can talk about anything. So it is a different approach to language. Trong thì dấu, nhưng cái tinh thần thì rất khác. So again, they emphasize language use. And language use means the user, ai dùng. Và vì vậy bạn thấy cái Project 2020 đó là người ta chia theo tuổi và các nước cũng chia theo tuổi. When you are, và cái đó nó trùng với sự phát triển của con người, sự trưởng thành của con người. Còn nhỏ thì nói những chuyện bình thường thông thường của cái hàng ngày. Cái về mặt tâm lý đó, và tâm lý mà mình cho nó học thì triết lý gì dữ dội thì con nít thì không học được. Cho nên nó không match về cái the language development follows psychological maturity, cái sự trưởng thành về tâm lý. Language development in mother tongue, these two go together. So here you match level with age. Ít nhiều nó có cái sự phù hợp giữa tuổi và cái mức độ. Tất nhiên là nói về không nghĩa là nếu người già rồi bây giờ mới học thì lại phải học. Tức là lại phải nói những, tại vì nếu mà sách và nhìn sách và sẽ thấy let's go thì nó chơi hợp cái tâm lý con nít, nhưng nếu người già nó rất là chán. Thì lứa tuổi thì nó rất là immediate need, nhưng mà lại là cái lứa tuổi người lớn. Cái need của người lớn nó khác. Cái need của có thể chơi toys này kia vân vân, nhưng mà nó là với cách nhìn khác. Hiện nay nó đang nhìn theo kiểu lứa tuổi, cho nếu ngay từ đầu đi học đã con ngữ luôn thì nó như vậy. Cho nên cái đó là trình độ tiểu học thì A2 gì đó, A1 vân vân. Okay. Now, so what you should remember is language use, not language structure. Language use, not language structure. Use means user, context, and its situation and purpose. And the second thing you should remember is that now, if you focus on structure, grammar, you will define levels by a list of grammar, a list of grammar points, a list of vocabulary. Usually the vocabulary is organized according to themes. Tức là thường cách trước đây bạn sẽ thấy là nó có hai cái danh mục, ba danh mục thì tôi cho là ba. Cái danh mục về các chủ đề. Cái phần chủ đề nó sẽ hơi trùng với bên này. Chủ đề là dùng, sử dụng. Nhưng mà trước hết là ngữ pháp, ở trình độ này ngữ pháp thấp rồi những cái từ ngữ, nó chọn những từ ngữ high frequency, 1.000 từ mà có tần suất cao nhất, dùng nhiều nhất, như là is, như là do, như là be vân vân. Đó là cách phân chia ngày xưa. Cho tới giờ chúng ta vẫn theo. And rồi vì thật ra mới đầu chỉ có vậy thôi, sau đó người ta thấy là cần phải dùng cho ta cho thêm chủ đề. Chủ đề là cái thêm vào, tức là có mấy từ đó, rồi có mấy ngữ pháp đó thì nói được cái gì rồi ta thêm cái đó vào. Còn bây giờ thì người ta ngược lại, người ta có cần dùng vào cái gì, thì kế đến là chủ đề gì. Tại vì nói về cái đó, nói về những vấn đề đó, tức là nói về cái ăn uống, nói về gia đình thì mà ngay lập tức là chủ đề xong rồi nó mới quy định nói được cái đó. Và những cái so you have themes and you have communicative act
hoạt động nào mà nhiều khi có thể mua bán, có ý nghĩa là có thể đi mua vé xe, như vậy phải dạy những từ liên quan đến vé xe. Chủ đề là cái lĩnh vực bạn sử dụng, rồi bạn làm cái hành động gì, và từ đó nó mới quy định mà các bạn dạy từ gì và dạy cấu trúc nào. So it's a completely opposite approach. In the previous approach, you start with grammar, and then you define vocabulary to go with it, and then finally you add some theme, some topic to make it similar to real life. Here they start from real life. If you use language at this level, you need to do these things. So they identify the areas of language use and the themes, the topics, and then the vocabulary and the grammar. So it's a different approach. Of course, when they already write the book for you, now before they write the book, they have to sit down and think, what should the learners learn? If you want to teach them to buy ticket, then so they will define the themes, and then they will go down and teach the language. Previously, you start with grammar points, and then you make sentences to fit the grammar point. So it's a different approach. But once they have already